Hôm nay, Ali đến nhà Sakina thăm Hakan. Tại đây, giữa Ali và Parisa đã xảy ra một cuộc cãi nhau dữ dội. Sau đó, Ali đã tát Parisa trước mặt Sakina. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất của Ali, một ngày làm việc mới đã bắt đầu từ rất sớm. Trong căn lều nhỏ, Parisa đang chuẩn bị bữa trưa. Ali vừa đi ngang qua đã nhìn vào nồi rồi hỏi: "Cô đang nấu món gì vậy?" Parisa đáp: "Cà chua với bí ngòi." Ali nghe xong liền nói: "Tôi không thích món này." Parisa không hề nhượng bộ: "Tôi không quan tâm." Chỉ vài câu nói ngắn ngủi ngay từ đầu ngày cũng đủ cho thấy giữa hai người vẫn còn rất nhiều căng thẳng. Nhưng Ali không có thời gian để tiếp tục tranh luận. Bởi hôm nay, công việc xây dựng vẫn đang chờ anh ở bên ngoài. Một lúc sau, người thợ phụ trách phần cửa nhà vệ sinh cũng đến. Ali bước ra chào: "Chào anh." Người thợ đáp: "Chào." Ali lập tức dẫn anh ta đến khu vực đang thi công. "Anh xem giúp kích thước phía trong của cánh cửa nhé. Tôi sẽ đi cùng anh để mua cửa cho căn nhà." Rồi Ali cười nói: "Nhớ giảm giá cho chúng tôi đấy." Người thợ đáp: "Được." Ali nói: "Tôi trông cậy vào anh." Điều Ali quan tâm là cánh cửa phải sử dụng thuận tiện. Anh nói: "Tôi muốn cửa có thể đóng mở từ phía trong." Người thợ đáp: "Chuyện đó tôi sẽ xử lý sau." Anh giải thích rằng mọi người cũng vừa mới đến. Ali gật đầu: "Được rồi, chúc mọi việc thuận lợi." "Cảm ơn anh." Một cánh cửa tưởng như là chi tiết rất nhỏ. Nhưng với Ali lúc này, mỗi thứ trong căn nhà đều là một khoản tiền và một công việc phải hoàn thành. Không có thứ nào có thể tự xuất hiện chỉ vì anh nóng lòng muốn có nhà. Ali quay sang bà Hilda: "Cháu phải thay quần áo. Công nhân cũng đến rồi." Bà Hilda thì vẫn bận việc nhà. Bà nói: "Bà đi rửa lúa mì. Số lúa mì này sẽ được chuẩn bị để làm bánh mì cho gia đình và những người đang làm việc." Không lâu sau, người thợ xây cũng xuất hiện. Anh chào: "Xin chào." Ali đáp: "Xin chào, chào buổi sáng." Rồi không vòng vo, Ali gọi: "Lại đây giúp tôi một tay." Anh chỉ vào phần đang sửa: "Chỗ này khá tốt, nhưng vật liệu vẫn chưa đủ." Ali nói: "Tôi cần thêm gạch. Tôi cũng phải nối dây điện vào ổ cắm." Anh liên tục gọi mọi người: "Mang nước đến đây. Đưa xẻng cho tôi." Một ngày ở công trường của Ali thường bắt đầu như thế. Chưa kịp hoàn thành một việc thì 3-4 việc khác đã xuất hiện. Đúng lúc mọi người đang làm, một người đàn ông khác bước đến. Ali nhanh chóng lấy giấy tờ ra và nói: "Tôi có giấy yêu cầu đấu nối ga." Nhưng người đàn ông sau khi nhìn qua công trình lại đưa ra câu trả lời khiến Ali thất vọng. Ông nói: "Căn nhà vẫn cần sửa thêm. Nhà của anh chưa hoàn thiện. Muốn đấu nối nước và ga thì trước hết căn nhà phải được hoàn thiện." Nói xong, người đàn ông rời đi. Ali đứng lại với tập giấy tờ trong tay. Một thủ tục tưởng như sắp giải quyết xong, cuối cùng lại phải chờ.
Sau đó Ali quay vào và nói với Parisa, đây là giấy tờ làm thủ tục đấu nối ga. Parisa lúc này vẫn bận nấu ăn. Tôi đi chuẩn bị bữa trưa. Ali cũng không ở lại lâu. Anh nói, tôi lên mái nhà. Người thợ hỏi, có cần mang vữa lên cho anh không? Ali đáp, được. Bên ngoài sân, mẹ Ali và bà Hilda vẫn tiếp tục lo việc nhà. Mẹ Ali nhìn số lúa mì đã chuẩn bị rồi nói, tôi sẽ dùng số lúa mì này để làm bánh mì. Không ai trong gia đình thật sự được nghỉ. Tất cả đều đang cố gắng để cuộc sống trên mảnh đất mới dần ổn định hơn. Một lúc sau, Ali bước vào. Parisa lập tức hỏi, kỹ sư nói thế nào? Ali đáp, chưa thể đấu nối ga sớm như vậy. Parisa ngạc nhiên, tại sao? Ali giải thích, căn nhà phải hoàn thiện thì mới được đăng ký đấu nối ga. Parisa hỏi ngay, vậy chúng ta dùng gì để nấu? Ali đáp, trước mắt vẫn phải dùng bình ga. Nhưng vì đang rất bận, Ali không muốn bị hỏi thêm. Anh nói, đừng làm mất thời gian của tôi. Parisa nhìn sàn rồi lại trách, anh làm bẩn chỗ này rồi. Ali không đáp. Anh quay ra ngoài, tiếp tục trèo lên mái để trám xi măng. Anh nói với người thợ, chúng ta phải sửa lại mái nhà vệ sinh. Đây là khu vực Ali đang ưu tiên hoàn thiện trước tiên. Căn nhà chính có thể còn lâu mới xong. Nhưng nhà vệ sinh và phòng tắm là những thứ gia đình không thể thiếu trong sinh hoạt hàng ngày. Một lúc sau, Askan cũng đến. Vừa nhìn thấy Ali trên cao, anh hỏi, Ali, anh đang đổ vữa cạnh nhà à? Ali đáp, đúng. Bà Hilda đứng dưới nhìn thấy Ali làm việc trên mái thì lo lắng. Bà nhắc, Ali, cẩn thận nhé. Ali vẫn tiếp tục. Có lẽ vì thiếu tiền thuê thêm người, rất nhiều phần việc anh phải tự mình làm. Khi xong một phần trên mái, Ali bước xuống sân. Anh cùng bà Hilda bắt đầu trải đều lúa mì ra. Trong lúc làm, Ali bất ngờ nói, hôm nay chúng ta sẽ sang thăm Sakina. Bà Hilda nghe vậy liền nói, vậy phải mang theo gà về. Như vậy, ngoài chuyện xây nhà, Ali hôm nay còn dự định tranh thủ sang thăm Sakina và Hakan. Nhưng trước khi đi, anh vẫn còn rất nhiều việc. Ali đến gần khu nhà vệ sinh, bắt đầu ráp phần tủ dùng cho khu vực rửa bát. Anh gọi, mang một viên gạch đến đây. Parisa đứng gần đó nói, bình tĩnh nào. Nhưng trong lúc Ali tập trung lắp ráp, Parisa vẫn liên tục nói. Cuối cùng Ali không chịu nổi. Parisa, im lặng một chút đi. Đúng lúc đó, bà Hilda vui mừng báo, có điện lại rồi. Parisa mang bát đĩa ra ngoài rửa. Nhưng vừa nhìn thấy Ali làm việc cạnh đó, cô lại than, Ali, anh làm bẩn hết bát rồi. Tôi đang phải đứng ngoài nắng rửa bát đấy. Ali nói, tôi cũng phải rửa tay. Parisa đáp, đợi tôi rửa xong đã. Ali lại nói, tôi cần rửa tay. Đừng làm tôi khó chịu nữa. Parisa lập tức, đi ra ngoài đi. Ali nói, thu dọn đồ đạc đi. Parisa bực bội, anh làm tôi phát điên mất. Ali chỉ đáp, im lặng một chút. Cô lúc nào cũng muốn cãi nhau với tôi. Bà Hilda cố chuyển chủ đề bằng cách hỏi, con dùng bay à? Ali đáp, vâng.
Cuối cùng, công việc tạm dừng để mọi người vào lều ăn trưa. Ali ngồi xuống, nhìn món ăn rồi lại nói, tôi không thích món này. Parisa lạnh lùng, vậy anh không cần ăn. Ali đành nói, mang sữa chua cho tôi. Không khí bữa trưa một lần nữa trở nên nặng nề. Ali quay sang bà Hilda, bà ơi, chúng ta phải đi rồi. Parisa lập tức hỏi, anh đi đâu? Ali đáp, chúng ta phải đi gặp Hakan. Rồi anh nói, Parisa, cô ở lại đây. Bà Hilda lại nhắc Ali, đừng ăn nhiều sữa chua. Con sẽ đau bụng đấy. Ali nói, bà ơi, chúng ta ăn nhanh rồi đi. Nhưng trong lúc đang khó chịu với Parisa, Ali lại buột miệng, lẽ ra ngay từ đầu tôi không nên cầu hôn cô. Rồi anh giục, bà ơi, đi thôi. Parisa không đồng ý, không, ở đây không có ai cả. Ali cho rằng Parisa có thể ở lại với mẹ mình. Mẹ Ali cũng nói, đi đường cẩn thận. Ali giải thích rằng xe không còn nhiều chỗ. Nhiếp ảnh gia cũng đang đi cùng. Không còn nhiều chỗ đâu. Nhưng Parisa vẫn nhất quyết, tôi không ở nhà. Ali lúc này đã đau chân và mệt mỏi. Anh nói, chân tôi đau quá. Đừng la hét nữa. Parisa lại nói, anh làm tôi đau. Cuối cùng, Parisa vẫn đi cùng. Một lúc sau, Ali, bà Hilda và Parisa đến nhà Sakina. Ngay khi bước vào sân, Ali nói, nếu được phép thì chúng tôi vào nhé. Tôi đã đỗ xe phía sau nhà rồi. Xin chào. Sakina đáp, xin chào. Vào đi. Bà Hilda bước vào trước. Sakina, hy vọng cô vẫn khỏe. Sakina nói, cảm ơn, tôi nhớ mọi người lắm. Cuộc gặp lúc đầu khá ấm áp. Ali nhìn thấy Hakan liền gọi, lại đây gặp bố nào. Bố nhớ con lắm. Anh lại hỏi, bọn trẻ không đến à? Sakina đáp, không. Ali nhìn thấy cô bé hàng xóm thì hỏi, cô gái này là ai? Sakina nói, là con gái hàng xóm. Ali hỏi, cô bé đến giúp mọi người sao? Sakina đáp, vâng. Ali kể về hoàn cảnh của mình. Dạo này chúng tôi rất bận xây nhà. Rồi anh nói, đến sống cùng tôi đi. Ali quay sang Hakan. Hakan nhút nhát quá. Hakan, lại đây. Tôi sẽ xây nhà cho Hakan. Sau đó Ali hỏi Sakina, cô đang làm gì vậy? Sakina đáp, tôi hầu như lúc nào cũng ở đây. Ali lại hỏi, bọn trẻ không đến sao? Sakina giải thích, Karim đã đưa các con đi. Không khí đang khá bình thường. Nhưng rồi Parisa bắt đầu lên tiếng. Cô gọi, Ali, lại đây. Rồi hỏi, sao anh lại đến đây? Ali lập tức đáp, tôi là cha. Tôi có trách nhiệm với con mình. Sakina lúc này mới quay sang Parisa. Parisa, sao cô cũng đến? Parisa nói, anh ấy nhất quyết bảo tôi đi cùng. Nhưng Ali nghe vậy liền tức giận. Anh nói, tôi cũng chỉ muốn được yên. Đừng làm ồn nữa. Parisa đáp, khi Ali đến đây thì tôi cũng sẽ đến. Sakina bắt đầu cảm thấy khó chịu. Cô nói, Ali đến thăm con mình, không phải để mọi người đến đây cãi nhau. Ali cũng nói, cô không cần phải đến. Chúng ta nghỉ một lát đi. Đừng làm ồn nữa. Sakina thở dài, tôi đang cố tránh xa Karim. Cô cũng đừng đến đây rồi gây thêm chuyện. Sakina nhắc Parisa rằng đây là nhà của mình. Cô không có quyền nói với tôi như vậy ngay trong nhà tôi. Ali quay sang Parisa. Đừng làm phiền tôi nữa. Parisa nói, chúng ta đi thôi. Nhưng Ali chưa muốn về. Anh nói, ở lại thêm một lát. Sakina cũng đang rất mệt mỏi vì những vấn đề của mình. Cô nói, Karim đã khiến tôi quá mệt rồi. Đừng đến đây rồi lại cãi nhau. Ali đưa tay lên đầu. Tôi đau đầu quá. Parisa lại nói, im lặng đi. Sakina càng không vui. Cô nói, nếu cô đang có vấn đề với Ali thì hãy về nhà giải quyết. Tại sao lại đến đây tranh cãi? Parisa cho rằng Ali không nên tự ý tới đây. Nhưng Sakina đáp, Ali đã trưởng thành rồi. Nếu hai người có tranh chấp về chuyện gặp con thì tự giải quyết với nhau hoặc thông qua cơ quan có thẩm quyền.
Sakina còn nói rằng mình đã chăm sóc đứa trẻ này trong một khoảng thời gian. Ali cố ngăn cuộc tranh luận. Dừng lại đi. Đừng đến đây gây gổ nữa. Nhưng Parisa lại nói, chúng tôi sẽ đưa đứa trẻ đi cùng. Căng thẳng bị đẩy lên quá cao. Trong lúc mất kiểm soát, Ali đã đánh Parisa và quát cô im lặng. Parisa lập tức phản ứng. Cuộc gặp vốn để thăm Hakan giờ đã trở thành một cuộc cãi vã ngay trong sân nhà Sakina. Ali nói, tôi luôn tôn trọng Parisa, nhưng cô ấy cứ tiếp tục gây gổ với tôi. Rồi khi nhìn Hakan, giọng Ali lại thay đổi. Bố nhớ con lắm, Hakan. Sakina nhắc, Ali, anh không nên cãi nhau với vợ. Ali đáp, cô ấy khiến tôi quá mệt. Chuyện nhà cửa bây giờ cũng đã rối tung. Parisa nói, đừng làm tôi khó chịu nữa. Ali nói, đừng cãi nhau ở đây. Parisa, ra ngoài đi. Bà Yuda cũng bước vào can. Mọi người đang đến thăm Sakina. Cô là khách ở đây. Ali lại nói với bà đừng buồn. Bà Yuda cố gắng giữ bầu không khí. Chúng ta bình tĩnh một chút. Lâu rồi mới đến thăm Sakina. Ngồi với cô ấy thêm một lát. Nhưng Sakina cũng không muốn cuộc gặp tiếp tục nếu Ali và Parisa cứ tranh cãi. Cô nói, Ali, anh không cần đưa vợ đến đây rồi để mọi người cãi nhau. Ali lúc này chuyển sự chú ý sang Hakan. Anh đùa, kính của bố trông khá hợp với con đấy, Hakan. Rồi Ali quay sang Parisa. Cô cũng nên thông cảm cho tôi. Sakina nói, nếu anh chỉ muốn gặp con, tôi có thể nhờ người đưa đứa trẻ đến cho anh. Ali đáp, tôi muốn tự đến một mình. Nhưng Parisa không đồng ý. Sakina nói, cô ấy là khách ở đây, không nên gây gổ. Ali lại nói một điều cho thấy anh vẫn chưa muốn cuộc hôn nhân kết thúc. Tôi không muốn chia tay cô, nhất là khi cô đang mang thai. Anh nhắc, chúng ta chỉ đến thăm Sakina thôi. Sau đó lại yêu cầu Parisa ra ngoài. Parisa nói, anh phải đi cùng em. Ali tiếp tục, im lặng đi. Em và Sojad làm anh quá mệt mỏi. Parisa phản ứng. Ali nói, ra ngoài đi. Parisa lại nhắc đến Hakan. Đặt em bé cạnh mẹ đi. Con trai anh sắp biết đi rồi. Lúc này Ali nhớ mình vẫn còn công việc. Anh nói, tôi còn phải trả chiếc xe bán tải cho chủ. Chúng ta cũng phải mang theo gà. Ali còn nói rằng lần sau không nên đưa Parisa đến đây nếu cô tiếp tục cãi nhau. Parisa vẫn không quên chuyện vừa xảy ra. Anh không có quyền tát tôi. Ali đáp rằng xe và gà đều đã chuẩn bị xong. Đi thôi. Bà Yuda hỏi, có đưa Hakan theo không? Ali chỉ nói, trời nóng quá. Parisa cũng giục, chúng ta phải đi sớm. Không khí một lần nữa căng lên. Trong lúc hỗn loạn, Ali lại có hành động đánh Parisa. Parisa phản ứng và không muốn tiếp tục bị đối xử như vậy. Sakina nhìn thấy cũng nhắc, Parisa đang mang thai mà. Bà Yuda chỉ biết nói, thôi nào, đi thôi, ngày nào cũng xảy ra chuyện. Parisa nói, tôi không cần anh. Cuối cùng mọi người quyết định rời đi. Trước khi bước ra khỏi sân, Ali quay sang Sakina. Nếu cần gì thì gọi cho tôi. Sakina đáp, tôi không cần gì cả. Ali nhìn Hakan, lần sau bố lại đến nhé. Nhưng Sakina nói rất rõ, lần sau đừng đi cùng Parisa. Ali đành nói, xin lỗi. Sakina đáp, tạm biệt, chúc mọi người may mắn. Tưởng như chuyến thăm cuối cùng cũng kết thúc. Nhưng ngay trước khi rời khỏi, Parisa lại đi vào một khu vực khác. Ali lập tức nhắc, Parisa, cô đang làm gì? Đừng tự ý vào vườn khi chưa xin phép. Parisa đáp, anh đã làm mất quá nhiều thời gian của chúng ta. Ali chỉ nói, đừng khiến tôi khó chịu thêm. Sau đó, cả nhóm rời khỏi nhà Sakina. Trên xe, Ali nói với bà Yuda, bà ơi, cháu sẽ ghé thăm bà PR. Ali kể rằng có một người mẹ đang sống trong hoàn cảnh rất khó khăn. Con trai còn nhỏ. Bản thân người mẹ ấy lại bị mất một cánh tay. Dù đang bận xây nhà, Ali vẫn muốn ghé thăm khi có thể. Nhưng hôm nay mọi người cũng đã quá mệt.
Cuối cùng, họ trở lại mảnh đất. Vừa về tới nơi, Ali lập tức nói, mang nước cho đàn gà. Mẹ Ali đáp, mẹ đã chuẩn bị nước rồi. Ali nói, vâng. Sau đó anh bước vào lều. Việc đầu tiên là tìm nước uống. Ali nói, tôi khát quá. Lấy thuốc mỡ bôi chân cho tôi. Chân Ali vẫn đau sau nhiều ngày liên tục làm việc nặng. Anh còn nghĩ đến đàn gà. Chúng ta phải làm một chỗ riêng cho chúng. Rồi lại nói, nối máy bơm nước, cắt một ít trái cây. Ali đưa tay xoa chân. Chân tôi đau quá. Sau những gì xảy ra ở nhà Sakina, anh quay sang Parisa và nói, đây là lần cuối tôi đi đâu đó cùng cô. Parisa đáp, nói nhỏ thôi. Nhưng dù đang đau và tức giận, Ali vẫn chưa thể nghỉ. Anh bước ra ngoài tưới nước lên lớp xi măng. Đây là việc cần thiết để phần mới làm không bị khô quá nhanh. Ali nhìn quanh rồi nói, ở đây nhiều rác quá. Bà Hilda hỏi, con định làm gì? Ali nói, cháu cần một cái xẻng. Mang giúp cháu một cái. Parisa cầm vòi nước tưới. Nhưng trong lúc làm, nước bất ngờ xịt trúng Ali. Anh giật mình. Tôi ướt hết rồi. Parisa đáp, tránh xa nước ra. Ali nói, tôi bị ướt rồi. Parisa lại nói, là anh bất cẩn thôi. Rồi Ali gọi, lại đây giúp tôi. Tôi phải gom số đất này lại. Ali lúc này cũng đang tính toán việc dựng bao tải xung quanh khu vực nhà. Anh nói, chúng ta phải dựng bao tải quanh đây. Một phần để che công trình. Nhưng còn một lý do khác. Ali nói thẳng, tôi không muốn hàng xóm nhìn vào rồi nghe thấy tiếng cãi nhau nữa. Sau quá nhiều chuyện, Ali đã biết hàng xóm không còn chịu được sự ồn ào. Parisa hỏi, vậy tôi phải làm gì? Ali đáp, tưới nước lên toàn bộ phần xi măng này. Rồi anh vẫn nhắc, cô làm tôi ướt hết rồi. Bật máy bơm lên. Một lúc sau, Ali thấy Parisa dừng lại. Anh hỏi, cô đang làm gì? Parisa đáp, tự làm đi. Ali lại mất kiên nhẫn. Im lặng đi. Cô chỉ làm mọi việc rắc rối thêm. Sau đó Ali bước vào nhà vệ sinh. Dù phần chính đã làm xong, vẫn còn rất nhiều việc nhỏ. Anh gọi, bà ơi, cháu nói với bà một chút được không? Ali chỉ lên tường. Bức tường này cần rửa sạch. Chỗ này cũng phải lau dọn. Rồi anh nhớ ra, cháu cần mua thêm một cánh cửa. Anh giục, nhanh lên. Parisa nói, không cần vội như vậy. Ali chỉ gọi, mang chổi cho tôi. Một lúc sau, anh lại quay vào lều. Mang trái cây ra đây. Bà Hilda nhìn ra ngoài rồi nhắc, hàng xóm đang nhìn chúng ta. Nói nhỏ thôi. Parisa cũng nhắc, đừng để những dụng cụ nặng ở đây. Ali nhìn khu vực xung quanh. Chỗ này vẫn phải sửa. Chúng ta còn phải làm cổng cho sân. Bà Hilda hỏi, chúng ta nên mua gạch ở đâu? Ali thở dài, trước mắt phải mua thêm bao tải. Gạch bây giờ đắt quá. Cháu vẫn phải mang xi măng và gạch đến đây. Parisa nghe vậy hỏi, có chuyện gì? Ali nói, cháu đang rất khó khăn. Cháu phải mang 6 khối xi măng từ nhà cũ về. Phần lớn đồ bên đó đã bán hết rồi. Đầu gối cháu lại đau. Bà Hilda nói, vậy mang thêm cả cát và xi măng về. Nhưng Ali đáp, cát và xi măng bây giờ rất khó mua. Anh kể, cháu đã mang tủ lạnh và bình nước nóng đến đây rồi. Từng món đồ của căn nhà cũ đang được chuyển dần sang mảnh đất mới. Nhưng những gì còn lại không còn nhiều. Bà Hilda quay sang Parisa, để ý Ali một chút. Ali lúc này đã quá mệt. Đừng làm tôi khó chịu thêm. Tôi phải tự đi lấy xi măng. Parisa lập tức, anh đừng tự ý đi đâu mà không nói với tôi. Ali đáp, tôi lớn rồi. Tôi còn phải đi làm. Mẹ Ali thấy hai người lại sắp tranh cãi liền nói với Parisa, hai đứa đừng cãi nhau nữa.
để mẹ làm việc. Ali lại buông một câu. Parisa chẳng làm gì cả. Parisa lập tức phản ứng. Tôi đang mang thai mà. Mẹ Ali nghe vậy liền nói một câu khá thẳng thắn. Con nên biết cách nói chuyện với chồng. Có điều gì thì hãy hướng dẫn, góp ý với nó. Nhưng trước mặt người khác, con cũng phải tôn trọng chồng mình. Một ngày dài cuối cùng cũng dần đi đến cuối. Nhưng nếu nhìn lại từ buổi sáng, Ali gần như không có lúc nào thật sự được nghỉ. Sakina thì chỉ muốn căn nhà của mình được yên ổn. Bởi bản thân cô cũng đang phải đối mặt với quá nhiều vấn đề liên quan đến Karim. Vì vậy Sakina không muốn cuộc sống của Ali và Parisa lại mang thêm những cuộc cãi vã vào nhà mình. Parisa cũng có áp lực của riêng mình. Cô đang mang thai. Nhưng những cuộc cãi vã cũng ngày càng lớn hơn. Thì một mái nhà hoàn thiện cũng chưa chắc có thể mang lại sự bình yên. Một căn nhà đang dần được xây lên từng chút một. Nhưng thứ Ali đang thiếu nhất lúc này có lẽ không phải chỉ là vật liệu, mà là một ngày thật sự yên bình, để anh có thể làm việc mà không phải nghe thêm một cuộc cãi vã nào nữa.